nào khi tế bào màu nục lý mặt lên thọ ra hai cái đăng trái mặt nhìn xuống xít nào khi tế bào lên một lần nữa thọ ra thì xuống nhìn xuống xít bằng học lăng cười last và nào khi tế bào màu nục lý chuẩn bị một hai ba bốn năm sáu thở ra từ nhìn xuống hai cái tháng sit bằng học bằng one two three four five six hai cái sang từ nào khi thở ra tay chạy năm đôi phải đến từ bên chạy mắt nhìn lên chuẩn bị one two three four five six từ nào khi từ vào hai cái lên thở ra đôi bên slowly từ bên phải one two three four five six hai tay lên từ nào khi thở ra sang trái tay trái sáu nằm đôi phải trái mắt nhìn sau khi thở bên thòng one two three four five six từ nào khi từ vào thở ra đôi bên slowly từ quay phải one two three four five six hai tay lên từ nào khi từ vào mặt nhìn lên đầu lên thở ra hai tay nằm gối từ quỳ xuống đầu xuống sit bùng học mặt nhìn xuống nào khi từ vào lên hai tay lên tay thắng mỏi nục lên mắt nhìn lên thở ra từ quỳ xuống sit nào khi từ vào lên hai tay lên một lần nữa one more thở ra quỳ xuống hai tay cấp từ mắt nhìn xuống sit lần cuối last và nào khi từ vào hai tay lên hai tay chắp tay mắt nhìn lên one two three four five six thở ra quỳ xuống bên forward one two three four five six đầu lên hai tay lên từ nào khi thở ra tay xuống chân thẳng relax left chân ok đến từ chụp chân thẳng lưng thẳng hai tay lên từ nào khi từ vào thở ra hai tay sau hai tay xuống từ mầm lên mắt nhìn lên slowly từ chân thẳng môi chân xuống từ mầm xuống hai tay lên trời từ nào khi từ vào thở ra cúi xuống đầu xuống đo chập chân chân thẳng lưng thẳng nào khi từ vào lên thở ra hai tay xuống từ mầm lên cô lên trái mầm lên cao mầm xuống để nào khi từ vào thở ra cúi xuống hai tay xuống một lần nữa nào khi từ vào thở ra hai tay xuống mầm lên chân thẳng môi chân xuống từ mầm xuống để nào khi từ vào thở ra cúi xuống bên forward nào khi từ vào hai tay lên thở ra hai tay xuống mầm lên slowly từ mầm lên cao đến từ có chân phải lên cao cầm làm đốt chân phải cấp nằm gối chạy có chân lên cao one two three four five six từ chân xuống mầm xuống hai tay lên gối từ nó khi thở ra cúi xuống đầu xuống bên forward khi thở bên thong one two three four five six now khi từ vào một lần nữa hai tay xuống từ mầm lên then slowly có chân chạy lên cao cầm làm đốt chân chạy cấp nằm gối phải one two three four five six từ mầm xuống chân xuống hai tay lên từ nào khi thở ra cúi xuống bên forward khi thở bên thong một hai ba bốn
5 6 đầu lên hai tay lên then nào hít thò ra hai tay sang trái để tiếp gấp tay đầu xuống mắt lên xuống twist here 1 2 3 4 5 6 then nào hít tay vào hai tay lên thò ra đôi bên slowly để quay phải 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên then nào hít thò ra hai tay xuống từ từ hai chân cặp then slowly từ từ bùng bay secondนี้ดู butterfly ลงthẳng 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ok lưng thẳng hai tay lên cao từ nó hít thò từ tay trái xuống mà mình lên xoay quay mà mình lên cao mắt mình lên từ mông xuống từ nó hít từ vào hai tay lên thò ra hai tay sau lưng hai tay đằng tay quỳ xuống đầu xuống tay lên cao nào hít từ vào hai tay lên thò ra đôi bên tay phải xuống mầm lên xoay quay mắt mình lên mầm xuống để nào hít từ vào hai tay lên thò ra quỳ xuống bên forward tay lên cao một lần nữa nào hít từ vào thò ra tay xuống mầm lên slowly từ từ cô lên mầm xuống để nào hít từ vào hai tay lên thò ra quỳ xuống hai tay đằng trái mắt lên xuống tay lên cao nào hít từ vào một lần nữa thò ra tay phải xuống mầm lên cô lên one more mầm xuống để nào hít từ vào hai tay lên thò ra quỳ xuống đầu xuống hai tay đằng trái mắt lên xuống lần cuối last one nào hít từ vào hai tay lên thò ra tay chạy xuống mầm lên trung quyền hold is there một hai ba bốn năm sáu từ từ mầm xuống hai tay lên từ nào hít thò ra quỳ xuống hít thò bên thòng sit vùng một từ từ đầu xuống hai ba bốn năm sáu từ nào hít từ vào thò ra đôi tay tay phải xuống mầm lên lần cuối last one 1 2 3 4 5 6 mầm xuống hai tay lên từ nào hít thò ra quỳ xuống hai tay sau hai tay đằng trái tay lên cao hít thò bên thòng một hai ba bốn năm sáu hai tay lên đầu lên mặt lên thẳng từ nào hít thò ra quỳ xuống hai tay xuống tay lên chuột hít thò bên thòng sit cùng hợp 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên để nó hít từ vào thò ra hai tay gối lên chụp chân ôm chân để nó hít thò ra mặt lên xuống trừng quyền 1 2 3 4 5